Hàn đẹp, chắc chắn với mối hàn 10mm. Mỗi lần sử dụng chỉ mất khoảng 6 đến 7 giây là thành phẩm đã tuyệt đẹp. Đó là máy hàn miệng túi đa năng cần và tích hợp 3 tính năng trong một. Hàn miệng túi, thổi khí căng phồng và index siêu nhanh. Thiết kế gọn gàng, inox 201 toàn thân, bảng điều khiển thông minh rất dễ dàng thao tác. Băng tải bằng nhựa PVC dày dặn, tải trọng lên tới 5kg. Phù hợp trong mọi cơ sở sản xuất xi nắc, bánh kẹo, nông sản sấy. Muốn đóng gói đẹp đến tiết kiệm nhân lực thì không thể bỏ qua em này nha anh chị.